National Assembly reviews SOE's performance. And later on, Vietnam prepares for special administrative economic zones. Hello there and welcome to another edition of BizLine here on VTV International. I'm your host Hoàng Hằng, and as usual, we will begin with some economic highlights over the past week. On Monday morning, the National Assembly discussed the management and use of state capital and assets in businesses and the equitization of state-owned enterprises or SOEs from 2011 to 2016. According to a report on the National Assembly's review, Vietnam had 583 SOEs until 2016. Most businesses that had state capital witnessed stable growth. However, there were still cases of state capital and assets being wasted, misused, or lost. SOEs had huge debts that reached $70.32 billion in 2016. SOEs invested more than $7 billion in foreign countries, and 25.5% of these projects experienced losses. The Vietnamese government has issued a decree that allows Vietnamese traders to process legal goods for foreign merchants. The decree also stipulates that processing merchants are exempt from import and export tariffs in accordance with provision of the tax law and have to pay import and export tariffs for material purchased inside the country. Deputy Prime Minister Trịnh Đình Dũng recently signed a decision approving the plan for industrial restructuring during the period of 2018 to 2020. Accordingly, small-scale iron and steel factories that have outdated technology and inefficient use of resources and energy will be replaced by factories with advanced technology and meet environmental standards. Vietnam will also prioritize investing in factories that produce new types of steel. Enterprises can now offer promotional programs with discount of up to 100% of a goods or service value instead of a 50% limit as before, according to Decree 81 issued recently. The new regulation will come into effect on July the 15th and will only apply to centralized promotional programs or trade promotional activities approved by the Prime Minister. According to the General Statistics Office or GSO, Vietnam's Consumer Price Index or CPI inched up by 0.55% in May, the highest monthly increase since 2012. In the first 5 months of this year, it rose by 3.01% over the same period. Transportation witnessed the highest increase of 1.72%, followed by food and catering services at 0.88%. Housing, water and electricity supply and construction materials ranked third with an increase of 0.34%. Meanwhile, post and telecommunication services price fell by 0.14%. According to the Statistics Office of Vietnam, total newly registered capital, additional capital, and capital to buy shares from foreign investors in the first 5 months of the year reached nearly $10 billion. Specifically, more than 1,000 FDI projects were granted investment certificates with registered capital of over $4.6 billion. The number of projects increased while registered capital saw a 16% drop from the same period last year. From the beginning of 2018, foreign investors poured an estimated of $2.75 billion to buy shares in companies in Vietnam, a rise of over 50% year-on-year. Processing and manufacturing industries continue to spearhead FDI attraction. According to the General Statistics Office, revenue from retail trade and services nationwide in the first 5 months of this year reached $76.73 billion, a 10% rise compared to the same period last year. Revenue from retail trade and services in May alone reached $15.5 billion. Ho Chi Minh City had the highest growth of retail trade revenue at 13.5%, followed by Thái Nguyên, Bắc Giang, and Hà Nội.
Foreign arrivals to Vietnam surpassed 6.7 million in the first 5 months of the year, up nearly 28% annually. This is according to the General Statistics Office. The number of Asian tourists hit over 5 million, up 33.3%. Meanwhile, the number of European visitors rose by almost 12% year-on-year. Visitors from Americas and Oceania were up almost 14% and 12% respectively. Major tourist localities saw a surge in tourist arrivals. The central city of Da Nang welcomed more than 1.3 million foreigners, or a rise of over 51%. The central province of Khánh Hòa served nearly 1.2 million foreigners, surging nearly 50%. Up next in our crosstalk, we will have discussion with an expert in the draft law on special administrative economic zones. The draft law on Special Administrative Economic Zone, or SAEZ, has been submitted to the National Assembly for the second time, and discussions has really heated up these days. Although Vietnam has strong desire and determination in developing SAEZ to boost growth, National Assembly deputies still require caution in designing incentives and institutions in these zones. In this week's edition of BizLine, let's hear expert opinions on notable issues in the draft law on SAEZ. First, we take a look at the following clip. Under the draft law, the government in a Special Administrative Economic Zone, or SAEZ, includes one People's Council and one People's Committee, which share the same office in charge of supporting their operation. The People's Council has 15 members, including one chairperson and one vice chairperson. The People's Committee includes one chairperson and two vice chair people. The Council has the right to decide on some issues regarding key personnel, planning, socio-economic development, budget, and to perform supervisory functions. The committee chairperson is allowed to hold 70 types of competencies regarding the managing and monitoring of socio-economic development activities in the zone. The chairperson is elected by the People's Council and approved by the Prime Minister. To further discuss this topic, we have invited to our studio today Mr. Nguyễn Văn Phúc, consultant in the project of law on Special Administrative Economic Zone. Rất cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình ạ. Trước tiên thì mô hình chính quyền trong dự thảo luật đặc khu có ưu thế gì hơn so với mô hình quản lý tại các khu kinh tế cũng như là các cấp chính quyền khác hiện nay thưa ông? Hiện nay là ví dụ như huyện đảo Phú Quốc ấy, thì ở đấy có cái ban quản lý khu kinh tế Phú Quốc. Đồng thời có chính quyền huyện Phú Quốc, gồm có Hội đồng Nhân dân do cử tri ở địa phương bầu ra và Ủy ban Nhân dân do Hội đồng bầu ra. Thì như vậy là có hai cái thiết chế. Thì bây giờ theo cái dự thảo luật có cái sự hợp nhất giữa chính quyền huyện và ban quản lý khu kinh tế Phú Quốc, cũng như ở các cái địa phương khác cũng vậy. Hợp nhất về mặt nhiệm vụ quyền hạn, về mặt thẩm quyền, về mặt tổ chức. Và cái quyền hạn của họ có gì thay đổi không? Chính quyền huyện ấy là chỉ thực hiện cái nhiệm vụ quyền hạn mà luật quy định đối với cấp huyện mà thôi. Thì cái chính quyền đặc khu của chúng ta tới đây sẽ được thực hiện những nhiệm vụ quyền hạn từ Thủ tướng Chính phủ đến các bộ, đến của chính quyền cấp tỉnh và bản thân cái cấp huyện. Hiện nay nhà đầu tư vào một cái dự án phải thông qua rất nhiều cấp chính quyền. Thì bây giờ yêu cầu của nhà đầu tư và cũng như là cái định hướng cải cách của chúng ta ấy, làm thế nào là một cái dự án đầu tư dù nó ở cái trước đấy ở các cấp khác nhau thì đều được giải quyết tại chỗ nhanh chóng. Vậy thì việc lựa chọn người đứng đầu đặc khu ấy thì nên dựa trên những tiêu chí như thế nào? Tất cả những cái vấn đề về thủ tục liên quan đến thủ tục hành chính và thủ tục đầu tư kinh doanh ấy, cấp các giấy phép, giấy chứng nhận và giải quyết vấn đề miễn giảm phí rồi giao đất cho thuê đất đều thuộc thẩm quyền của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân đặc khu. Trong luật thì không quy định, nhưng về yêu cầu đối với cái vị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân đặc khu này, đấy là một người mà phải có những cái trình độ ở cái tầm quốc tế, bởi vì để giải quyết những vấn đề của đặc khu là giải quyết những vấn đề quốc tế, chứ không chỉ có tầm quốc gia nữa, đạt được những cái tiêu chuẩn về chuyên môn, năng lực,
về bản lĩnh, về kinh nghiệm, cũng như về trình độ các cái lĩnh vực khác, kể cả những vấn đề về ngoại ngữ. Vậy thì việc giám sát quyền lực của những người đứng đầu đặc khu thì được thực hiện như thế nào để vừa tránh tình trạng lạm quyền nhưng mà vẫn đảm bảo cho người đứng đầu đặc khu đấy có đủ thẩm quyền để giải quyết những vướng mắc của các nhà đầu tư? Bên cạnh vị chủ tịch Ủy ban nhân dân đặc khu là có Hội đồng Nhân dân. Hội đồng Nhân dân đặc khu bầu ra chủ tịch Ủy ban nhân dân đặc khu và có cái trách nhiệm giám sát cái hoạt động của chủ tịch Ủy ban nhân dân đặc khu. Thì như vậy đấy là một cái cơ chế giám sát thường xuyên và tại chỗ. Thứ hai, vì đặc khu của chúng ta lại được đặt thuộc tỉnh, và tỉnh thì có Hội đồng Nhân dân, cũng có cái thẩm quyền để giám sát. Kênh giám sát thứ ba là vì Thủ tướng là phê chuẩn chủ tịch Ủy ban nhân dân đặc khu cơ mà. Và vì thế là Thủ tướng phải có cái trách nhiệm theo dõi và kiểm tra, giám sát cái hoạt động của ông chủ tịch này. Khi cần thiết, cũng theo quy định của luật, là Thủ tướng có thể là điều động cách chức, trên nữa là có Quốc hội. Theo cái dự thảo luật ấy, thì hàng năm chính quyền đặc khu cũng phải có những cái báo cáo và thông qua cái cơ chế, thông qua chính phủ để báo cáo về cái tình hình thực hiện cái luật đặc khu này với Quốc hội. Và một điều rất đặc biệt trong luật này đó là cái cơ chế công khai minh bạch các cái hoạt động của chính quyền ở đặc khu để nhân dân theo dõi và giám sát. Thì đấy là một cái điểm rất là mới. The draft law on SAEZs includes many big tax incentives. Specifically, people working in an SAEZ will enjoy 5-year exemption from personal income tax from the time they have taxable incomes, while workers in current economic zones only enjoy a 50% exemption. Scientists and experts in SAEZs are even entitled to a 10-year exemption and another 50% exemption in the following 5 years. Imported spare parts in an SAEZ will be tax-free for 7 years instead of 5 years as specified in current laws. Imports are also exempted from value-added tax. Corporate income tax is now at 20%, but the rate in SAEZs will be 10% in the first 15 years since enterprises have revenue. In addition, investors in SAEZs will not have to pay rent for land and water for 20 to 30 years, depending on each project. Chúng ta đi sau, đấy các nước khác thì cũng đã thành lập trước rồi, thì chúng ta vẫn phải có những cái ưu đãi để thu hút đầu tư. Cái thứ hai là chúng ta xác định cái quan điểm về xây dựng các đặc khu là phải có các cơ chế chính sách đặc biệt, đấy, vượt trội so với trong nước và cạnh tranh được với quốc tế. Đấy, tuy nhiên áp dụng cao hơn thì chúng ta cũng không phải làm một cái động tác là chúng ta đưa tất cả các ưu đãi đều cao hơn so với khu tiến hành, mà chúng ta thực hiện theo đúng quan điểm xây dựng luật, tức là chúng ta có ưu đãi, có trọng tâm, trọng điểm. The draft law on SAEZs is also aimed at creating better business environments. Currently, Vietnam has 243 business sectors that have business conditions, but this figure in SAEZs will be 131. Investors are also allowed to choose international arbitrators to settle disputes in investment and business activities if at least one foreign investor is involved. Procedures related to land, construction, environment, import and export, customs and labor will be processed through SAEZ's Public Administrative Center in the form of single-window system. The waiting period for receiving an investment license in SAEZs is only 15 days. Projects meeting all requirements may even take 5 to 12 days. Nổi bật trong những ưu đãi đầu tư tại đặc khu là chính sách miễn giảm thuế như là thuế thu nhập cá nhân, thuế thu nhập doanh nghiệp. Vậy thì so với các nước khác thì những ưu đãi tại đặc khu Việt Nam có đủ sức hấp dẫn hay không thưa ông? Những cái ưu đãi của chúng ta đây cũng không phải quá mức. Nhiều chuyên gia, nhiều nhà khoa học cũng cho rằng là ưu đãi của chúng ta thế này thì nó hơi quá. Rồi chúng ta có mang lại cái lợi gì không? Hay là chúng ta là chỉ có ưu đãi nhưng mà không thu lại cái lợi gì cho đặc khu, cho tỉnh và cho quốc gia. Thì tôi theo dõi đấy thì thấy rằng là những cái ưu đãi của chúng ta đấy cần thiết và đủ thôi, đủ mức để mà hấp dẫn và khuyến khích thôi. Chứ còn lại là chúng ta để xây dựng những ưu đãi này trên cái nền tảng các cái ưu đãi hiện nay, tức là về cơ bản là giống nhau. Các nước khác là đều có những cái ưu đãi về tài chính. Tuy nhiên là ở các nước cũng vậy, và ta cũng đi theo xu hướng ưu đãi về tài chính là cần thiết để mà giúp cạnh tranh về mặt chi phí, về mặt giá cả.
nhưng mà những cái cơ chế chính sách đặc biệt về tạo cái môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi, có thể nói rằng là những cái hỗ trợ tạo thuận lợi phi tài chính. Về thời hạn cho thuê đất có thể lên đến 99 năm trong luật đặc khu, thì có đại biểu Quốc hội cho rằng điều này không cần thiết và lo ngại về những rủi ro trong thời gian như vậy. Nhưng mà cũng có một số ý kiến cho rằng đây là một bước đột phá. Vậy thì ý kiến của ông như thế nào về vấn đề này? Thời hạn đất đai được cho thuê để sản xuất kinh doanh đấy, các cái dự án trong đặc khu ấy, là do Chủ tịch Ủy ban nhân dân đặc khu quyết định, nhưng mà không quá 70 năm. Không quá 70 năm. Là tương ứng với cái thời hạn hiện nay, theo quy định hiện nay của luật đất đai hiện nay. Chỉ còn cái vấn đề là đối với những cái dự án đặc biệt, đối với những trường hợp đặc biệt, đấy, thì dự thảo luật cũng đưa ra một cái thời hạn đấy là trên 70 năm, nhưng mà không quá 99 năm. Và trường hợp đặc biệt này ấy, là do Thủ tướng Chính phủ quyết định, chứ không phải do Chủ tịch Ủy ban nhân dân đặc khu quyết định. Toàn bộ diện tích, kể cả cái phần đất đai mà tới đây nếu Thủ tướng quyết định mà cho thuê đến 99 năm ấy, thì vẫn thuộc chủ quyền của chúng ta. Đấy, chính quyền của chúng ta, pháp luật của chúng ta. Và chúng ta khi Thủ tướng quyết định như vậy chắc chắn phải có những cái tiêu chí. Thủ tướng có thể đặt ra những cái điều kiện, những cái tiêu chí. Ngoài ra thì cái việc lựa chọn nhà đầu tư chiến lược thì có ý nghĩa như thế nào trong việc phát triển đặc khu thưa ông? Mục tiêu chính của việc thành lập đặc khu này là chính là phát triển kinh tế rất đặc biệt. Và để phát triển kinh tế rất đặc biệt đấy thì phải có cái bộ máy, như ta nói là chính quyền cũng rất đặc biệt. Nhưng mà để phát triển kinh tế đặc biệt này thì tự thân chính quyền không thể quyết định được. Mà bên cạnh đấy luôn luôn phải có cái đội ngũ doanh nghiệp, các nhà đầu tư lớn. Thì trong doanh nghiệp và các nhà đầu tư lớn đấy thì có vai trò đặc biệt quan trọng của các nhà đầu tư chiến lược. Họ trước hết là phải nhà đầu tư lớn, nhà đầu tư cực lớn, chứ không phải là lớn một cách bình thường nữa. Cái đầu tư của họ đây có thể là hàng mấy tỷ đô la. Cái quan trọng ấy là đã là nhà đầu tư chiến lược ấy là phải có những cái nhà đầu tư có thể đóng góp được những ý tưởng về cái phát triển cái đặc khu. Họ có thể đóng góp được vào những vấn đề phát triển quy hoạch của đặc khu. Mà quy hoạch ở đây cũng là quy hoạch ở tầm quốc tế. Rồi họ là có thể là đóng góp về để mà đề xuất những cái cơ chế chính sách rất đặc biệt. Những cơ chế chính sách này có thể cạnh tranh được cái tầm quốc tế. Và họ là có thể dẫn dắt và thu hút được các nhà đầu tư khác cùng vào với họ để đầu tư tại đặc khu này. Answers to grab development chances, the three projected SAEZs Vân Đồn, Bắc Vân Phong and Phú Quốc have carried out intense preparations. Quảng Ninh trong suốt những cái năm vừa qua tập trung cao độ để chuẩn bị những yếu tố cần và đủ về quy hoạch, về đầu tư hạ tầng giao thông kết nối, nhất là cái cảng hàng không quốc tế. Trong năm nay sẽ chính thức đưa chuyến bay thương mại đầu tiên vào hoạt động. Nếu huy động cán bộ công chức trong tỉnh không có thì huy động cán bộ công chức ở ngoài tỉnh về, không có thì thuê đi toàn thế giới về làm. Chứ nếu chúng ta mà không cơ chế thoáng ấy, mà không đột phá giống như cứ là tiền lương này nọ thì chắc lẽ con người không có thì không làm được. Hiện nay như vậy chúng tôi vẫn chờ là luật được ban hành và quy hoạch để thực hiện xong thì mới cho phép để triển khai. Mà đây là cái thời điểm mà chúng tôi đang tập trung quyết liệt cho những công tác chuẩn bị, kể cả công tác nhân sự, kể cả cho công tác chuẩn bị cho các nhà đầu tư, kể cả những cái cơ chế chính sách, cũng như tham gia rồi đóng góp ý kiến vào cái luật dự thảo để mà khi luật ban hành để mà có cái thực hiện nó được đảm bảo và một cách có hiệu quả nhất. SAEZ's competitiveness and attractiveness lie not only in incentives or investment environment, but also living standards. In China, one key measure to draw talent to special economic zones is that the authorities have competencies to establish favorable treatment to talented people. For example, authorities in Tianhai, China's new generation special economic zone, are allowed to pay talented people higher salaries than the state standards. 对于这个
I think special zones must create good working and living environments in order to attract and retain talents and high-quality human resources. Good working environments, which are good enterprises and research institutes, encourage talents to demonstrate all their abilities. Besides, high-quality employees have higher demands for living environments and standards such as healthcare, education, traffic, culture, and green spaces. Good working environments attract talents and living environments retain them. Creating an ideal living environment is also a key development strategy in the United Arab Emirates or UAE, one of the countries with the most free zones in the world. Here, 45 free zones in operation and 10 others under construction are pioneering the development of new life models. The key factor for ourselves, we are not only a free zone. We are a city within a city. When I'm saying like that, we have the workforce or the businesses or the manufacturers or the companies that they are operating on Silicon Oasis. On the same time, we are offering to their families, workers. Free zones are all about what point of difference do you make to the customer. That is a key advantage. The second is the ease of doing business. That's guided by many things. It's the banking system, it's the legal framework, and more importantly, it's where do people live? How can they enjoy living in Dubai? How can they enjoy living in the UAE? Cho đến nay, ông đánh giá như thế nào về sự chuẩn bị của Vân Đồn, Bắc Vân Phong và Phú Quốc cho cái việc trở thành đặc khu ạ? Trước hết là Phú Quốc ấy, thì có một bước phát triển của nó là rất là sớm. Thì hiện nay là cái phát triển của các tập đoàn, các nhà đầu tư người ta là đầu tư vào đấy rất là nhiều. Nhưng mà chủ yếu là về du lịch. Hiện cho đến hiện nay thì Phú Quốc cũng có lợi thế, rõ ràng có cái lợi thế về du lịch. Trước hết là cái nổi bật như vậy. Đương nhiên là tới đây đặc khu ở Phú Quốc không chỉ có du lịch. Vân Đồn có cái bước đột phá rất mạnh. Từ khi bắt đầu là có cái chủ trương đặc khu ấy, thì Vân Đồn là có cái chủ động. Ví dụ như đấy là để cho tư nhân, cho Sun Group xây dựng một cái sân bay quốc tế hoàn toàn vốn của tư nhân. Quảng Ninh cũng chủ động để mà đầu tư cùng với Trung ương là đầu tư cái hệ thống đường cao tốc. Bắc Vân Phong thì cái xuất phát điểm ấy thì thấp hơn, thì ở đấy thì còn hoang vu, đấy, có thể nói. Nhưng tiềm năng thì là cũng sẽ là rất là lớn. Vì đấy là vừa có biển, vừa có rừng, đấy, và có thể là xây dựng một cái cảng nước sâu. Với ba cái đặc khu này thì những các cái ngành nghề nào nên được ưu tiên phát triển và dựa vào những cái cơ sở như thế nào để họ lựa chọn được những cái ngành nghề ưu tiên phát triển của họ? Trước hết ba cái vùng này ấy, thì tôi khảo sát đi nghiên cứu và rất nhiều người đều thừa nhận rằng là có một cái đặc điểm chung là đều gắn với biển. Ở ba cái địa điểm khác nhau nhưng gắn với biển như thế, cho nên có những cái ngành nghề cũng khuyến khích nhưng mà chung, có tính chất chung đấy là du lịch. Nhưng mà du lịch của ba cái đặc khu này ấy, trong tương lai sản phẩm có thể khác nhau. Ngành nghề thứ hai là ta lấy ví dụ sẽ có sự khác biệt là Bắc Vân Phong. Thì đặc điểm lớn nhất của Bắc Vân Phong mà ai cũng thừa nhận đấy là cái cảng nước sâu. Và ở đấy có thể là xây dựng một cái cảng trung chuyển gắn với cái dịch vụ logistics đấy, rồi gắn với cái trung tâm tài chính thương mại quốc tế. Thế còn Vân Đồn thì nằm trong một cái trọng điểm kinh tế ở phía Bắc của chúng ta, rồi lại gần với các nước cũng rất là phát triển từ Nhật Bản, Hàn Quốc, rồi Trung Quốc. Thì rõ ràng các cái ngành nghề ở Vân Đồn cũng sẽ khác. Đấy có thể là những cái ngành nghề công nghệ cao, rồi những cái dịch vụ, đấy, khởi nghiệp sáng tạo. Dự thảo luật đặc khu thì có tạo điều kiện hay cơ chế gì giúp cho cái việc chuẩn bị nhân sự chất lượng cao cho các đặc khu hay không? Chắc chắn rồi, sẽ có một cái dòng dịch chuyển nhân sự, dịch chuyển lao động chất lượng cao vào các cái đặc khu này. Lao động đấy bao gồm cả lao động trong khu vực công và khu vực tư. Sẽ chắc chắn là có cái dòng di chuyển như vậy. Và vì thế luật đã có những cái quy định đấy, để mà tạo điều kiện thu hút. Cụ thể là chẳng hạn như là đối với cán bộ công chức ấy, đấy, thì có những quy định cũng ưu đãi đấy, và có những cái yêu cầu về tuyển chọn nó khác với cán bộ công chức ở ngoài. Về mặt chế độ, lương thưởng cũng có những cái quy định đặc biệt. Thuế thu nhập cá nhân đấy, đối với người lao động
và đặc biệt là miễn giảm thuế thu nhập cá nhân đối với các nhà quản lý, các nhà khoa học, các chuyên gia kỹ thuật làm việc đấy. Rất cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình. According to the Asian Development Bank, there were 4,500 economic zones globally until 2016. However, only about half of those zones are considered successful. The concept of special economic zones is not new, but countries around the world still use these zones as a way to pilot new policies and innovative growth models. For Vietnam, developing special administrative economic zone is expected to open various challenges for strong growth in the future. And that's the end for this edition of BizLine. For more news and developing stories, feel free to log on to vtv4.vn or catch us online at youtube.com/vtv4. Goodbye for now and thanks for stopping by.